Xin cảm ơn Xuân Thượng, cảm ơn quý vị. Và Nga My xin được hân hạnh giới thiệu một giọng hát rất là bất ngờ trong đêm hôm nay. Nhưng nếu có một số quý vị nào đã đến Văn Nghệ Hội Quán khi chúng tôi còn ở Springfield, thì quý vị đã từng được thưởng thức và từng được gặp đại tài tử Tí Hon của chúng tôi. Xin mời đại tài tử Tí Hon Đức Anh. À, chắc phải có cái ghế chứ Đức Anh, như thế này là không được. Lấy cái ghế. Dạ thân, cháu là Huỳnh Đức Anh, 3 tuổi. Cháu hát bài Thằng Bồm. Thằng Bồm có cái quạt mo của ông, xin đổi để bỏ chính châu. Ông rằng ông chẳng lấy châu của ông, xin đổi một sâu cá mày. Ông rằng ông chẳng lấy mày của ông, xin đổi đôi chim đòi mồi. Ông rằng con chẳng lấy mồi của ông, xin nổi nắm tôi bờm vịt. Xin cháu phải vật tiếng game đây. Khoan, trở lại tài tử này lo hát quá. Từ từ, bộ hơi nóng này, không thèm lên sân khấu nữa. Kính thưa quý vị, bé Đức Anh, khoan con là con trai của Nguyệt Anh. Và thưa quý vị biết rằng ngày hôm nay có cái áo này đó, là Đức Anh nói với mẹ cách đây mấy ngày là mẹ phải để cái áo này cho con mặc đi hát. Đó, thành thử ra hôm nay á, Đức Anh sẽ hát bài thứ hai là bài Bạch Đằng Giang. Bạch Đằng Giang phải không con? Đây Bạch Đằng Giang sông Phùng Dung cua nồi giống. Tiếng rồng giống rồng hồng, giống anh hùng mà nem mất trường. Trên trời xanh, con sắc ở trên mức ô. Chỉ đây dòng nước, ánh sáng vân vô nhức nhù. Thằng cây kêu xuôi bóng, đất cuốn buồn ngàn lâu. Không ai đang phản phất, trong gió cảm xiết bao. Mây nước thiên liêng còn ghi chép rằng thời liệt quan của bao người xô anh dung. Vì yêu quốc gia vui lòng hiến thân, thì mình ra tay thúc cung bao lần. Dòng nước đang phát dưới trời quang đang hồi xưa, bao cao tấm gương anh hùng. Dù có sấm sét bão hùng, mùa nắng Bạch Đằng Giang vẫn sáng. Để cho nồi giống tao y chung. Giỏi lắm, con phải chào chứ. Chào. Kính thưa quý vị, Đức Anh, bé Đức Anh còn rất là nhiều bài hát. Thì trong những chương trình sắp tới mà chúng tôi có tổ chức, thì bé Đức Anh sẽ trở lại với quý vị một số những bài hát và những bài thơ mà bé Đức Anh thuộc rất là nhiều bài, kể cả những bài thơ của bà Huyện Thanh Quan nữa. Sau đây mời quý vị nghe tiếng hát trầm ấm của